Chào mừng bạn đến với kênh Mật mã khoa học, cùng bắt đầu một khám phá thú vị nhé! Khi nhìn lên bầu trời đêm, chúng ta thường thấy một vẻ đẹp bình yên đến lạ thường. Nhưng thực ra, ẩn sâu trong cái không gian thăm thẳm đó lại là một bộ phim kinh dị thứ thiệt. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bóc tách một trong những hiện tượng bạo liệt nhất, đáng sợ nhất từng được biết đến trong vũ trụ. Một thứ vũ khí hủy diệt mang tầm vóc không gian, có khả năng xóa sổ sự sống chỉ trong vòng một nốt nhạc. Chào mừng mọi người đến với chủ đề về sự bùng nổ tia gamma, một thảm họa tàn khốc đang âm thầm diễn ra ngay trên đầu chúng ta. Để tôi lấy một ví dụ cho mọi người dễ hình dung về mức độ tàn khốc nhé. 10 tỷ năm, đó là tổng thời gian mà mặt trời của chúng ta có thể chiếu sáng và tỏa nhiệt. Toàn bộ lượng năng lượng khổng lồ đã nuôi dưỡng trái đất suốt hàng tỷ năm qua. Thật khó tin là một vụ bùng nổ tia gamma đơn lẻ lại có thể nhả ra một lượng năng lượng y hệt như vậy. Nhưng không phải trong 10 tỷ năm, mà chỉ trong vỏn vẹn vài giây đồng hồ. Vâng, chỉ vài giây ngắn ngủi thôi. Nó giải phóng sức mạnh vượt qua mọi giới hạn tư duy thông thường. Đương nhiên, khi nói đến sức mạnh hủy diệt trên trái đất, chúng ta thường nghĩ ngay đến vũ khí hạt nhân, những đám mây hình nấm khổng lồ. Nhưng tin tôi đi, nếu đặt cạnh một vụ bùng nổ tia gamma, thì sức mạnh hạt nhân đáng sợ kia cũng chỉ giống như một que diêm đang cháy dở mà thôi. Bùng nổ tia gamma chính là loại bức xạ mạnh nhất trong toàn bộ vũ trụ. Nó dư sức bốc hơi toàn bộ hệ sinh thái và tước đoạt sự sống ở quy mô hành tinh chỉ trong một cái chớp mắt. Vậy thì hãy cùng đi vào phần đầu tiên của chúng ta, kẻ sát nhân vũ trụ vô hình, thứ bức xạ mạnh nhất trong vũ trụ. Điều rùng rợn nhất ở hiện tượng này là gì? Đó chính là sự vô hình. Không giống như bão tố hay động đất thường có dấu hiệu báo trước, bức xạ siêu cường này hoàn toàn tàng hình trước mắt thường. Không có bất kỳ cảnh báo sớm nào, không có tiếng sấm chớp báo hiệu. Nếu một luồng tia gamma thực sự chĩa thẳng vào trái đất, nó sẽ ập tới với tốc độ ánh sáng, nghĩa là chúng ta thậm chí sẽ không bao giờ biết được chuyện gì đang lao tới. Mọi thứ đơn giản là biến mất hoàn toàn. Thực sự, chúng ta đang sống dưới một bầu trời đầy dãy họng súng vô hình. Tiếp theo, hãy xem xét nguồn gốc của cơn thịnh nộ vũ trụ này. Quá trình từ những ngôi sao hấp hối biến thành chùm tia chết chóc. Chuyện này diễn ra như thế nào? Cứ tưởng tượng chúng ta có một mũi sao siêu khổng lồ, to gấp 50 lần mặt trời. Sau hàng triệu năm đốt cháy rực rỡ, nó cạn sạch nhiên liệu, và sự lùi tàn này không hề nhẹ nhàng chút nào. Nó kích hoạt một vụ nổ siêu tân tinh dữ dội đến mức làm lu mờ cả ánh sáng của một thiên hà. Ngay lúc đó, lõi của ngôi sao sụp đổ vào trong dưới sức ép của chính nó, tạo thành một lỗ đen đặc và tối tăm. Và ngay từ tâm điểm của mớ hỗn độn khủng khiếp đó, một chùm tia gamma được khai hỏa với tốc độ ánh sáng, xé toạc mọi thứ cản đường nó. Đó là lý thuyết. Thế còn thực tế thì sao? Chuyển sang phần về vụ nổ sáng nhất lịch sử, một cú nổ đến từ khoảng cách 2 tỷ năm ánh sáng. Có một minh chứng hoàn hảo cho quy mô khủng khiếp này, đó là sự kiện man mã GRB 221009A. Vụ nổ này thực chất đã xảy ra từ tận 2 tỷ năm trước rồi, ở một nơi cực kỳ xa xôi. Nhưng vì không gian quá rộng lớn, luồng bức xạ này phải mất ngần ấy thời gian để di chuyển, và đến tận ngày 9 tháng 10 năm 2022, nó mới chạm tới trái đất của chúng ta. Nó mạnh đến mức làm rung chuyển thực sự các hệ thống kính thiên văn trên toàn thế giới. Chỉ trong vòng vài giây, nguồn năng lượng bằng hàng trăm triệu mặt trời cộng lại đã trút xuống ngay trước các thiết bị đo đạc của con người. Sức mạnh đó thực sự là vô tiền khoáng hậu, đến mức giới khoa học đã phải ưu ái gọi nó bằng một cái tên cực kêu, BOAT, viết tắt của vụ nổ sáng nhất mọi thời đại. Thuật ngữ này được dùng để nhấn mạnh mức độ khổng lồ vượt ngoài sức tưởng tượng của đợt bùng nổ năm 2022 đó. Nó xô đổ mọi kỷ lục từng được ghi nhận, khiến giới nghiên cứu phải vo đầu bứt tai và đánh giá lại xem giới hạn thực sự của tự nhiên rốt cuộc nằm ở đâu. Nhưng đứng trước sức mạnh áp nào đó, một câu hỏi lạnh gáy đã được đặt ra. Điều gì sẽ xảy ra nếu một vụ nổ tầm cỡ BOAT như thế xuất hiện ở gần hành tinh xanh bé nhỏ của chúng ta hơn? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu nó không nằm cách chúng ta 2 tỷ năm ánh sáng mà chỉ ở ngay góc phố của dải ngân hà? Chắc hẳn mọi người cũng bắt đầu cảm thấy sự rùng rợn rồi đấy, bởi vì chúng ta hoàn toàn không có một câu trả lời nào khả quan cho thắc mắc ấy cả. Giờ thì chúng ta cùng bàn về những bí ẩn chưa có lời giải và sự tuyệt chủng, như hồ sơ chưa đóng của vũ trụ bao la. Chính từ những vụ nổ kinh hoàng đó, các nhà khoa học hiện nay đang đặt ra một giả thuyết cực kỳ thú vị. Liệu có phải những tia gamma này là thủ phạm thực sự đằng sau các cuộc đại tuyệt chủng hàng loạt một cách bí ẩn trong quá khứ hay không? Thử nghĩ xem, có rất nhiều cái chết diện rộng trong hồ sơ sinh học cổ đại, bao gồm cả khủng long, vẫn là những dấu hỏi lớn. Người ta đang ráo riết đi tìm câu trả lời, liệu thủ phạm thực sự có phải chính là những cơn thịnh nộ vô hình quét qua trái đất từ bên ngoài không gian? Và giả thuyết này không chỉ gói gọn ở trái đất đâu, nó còn mở ra một nỗi ám ảnh mang tính tồn tại vĩ mô hơn rất nhiều. Mọi người có bao giờ thắc mắc tại sao vũ trụ bao la như thế mà lại vắng lặng đến giận người không? Liệu tia gamma có đang kìm hãm sự phát triển của các nền văn minh ngoài hành tinh khác? Đây là một góc nhìn cực kỳ ám ảnh. Cứ mỗi khi một giống loài nào đó bắt đầu vươn mình ra vũ trụ, thì boom, một tia gamma ngẫu nhiên quét ngang qua, dọn sạch mọi thứ và đưa sự sống trở về lại từ con số 0. Và bây giờ,
chúng ta sẽ nói về thực tại vô phương chống đỡ của nhân loại, cách chúng ta đối mặt với điều tất yếu. Thẳng thắn mà nói, chúng ta đang đối mặt với một thực tế khá là bất lực. Phòng thủ hành tinh hiện tại nó đơn giản là không tồn tại. Dù chúng ta có tự hào về công nghệ tiên tiến đến đâu, thì sự thật là nhân loại không sở hữu bất kỳ loại công nghệ hay vũ khí phòng vệ nào có thể che chắn hay chuyển hướng được tia bức xạ gamma. Không một tấm khiên vật lý nào trên thế giới có thể chặn đứng một dòng năng lượng di chuyển với tốc độ ánh sáng mang theo sức mạnh của hàng triệu mặt trời cả. Vậy, do sự bất lực về mặt công nghệ, toàn bộ chiến lược đối phó của giống loài chúng ta là gì? Vô cùng khiêm tốn. Chúng ta chỉ có thể làm 3 việc. Thứ nhất, liên tục đưa mắt quan sát vũ trụ. Thứ hai, học hỏi để giải mã cơ chế đằng sau những sự kiện bạo lực này. Và thứ ba, chiến lược thực tế nhất nhưng cũng mỏng manh nhất, cầu nguyện. Đúng vậy, chúng ta chỉ biết hy vọng rằng điểm hội tụ của những tia bức xạ hủy diệt kia sẽ không bao giờ nhắm thẳng vào trái đất. Để khép lại bài phân tích hôm nay, tôi muốn mọi người cùng suy ngẫm về một câu hỏi thế này. Nếu như sức mạnh của tia gamma vĩnh viễn không thể bị ngăn chặn bằng rào chắn hay vũ khí, liệu bằng một phép màu khoa học nào đó trong tương lai xa, nhân loại có thể tìm ra con đường để sống sót qua thảm họa tưởng chừng như không thể tránh khỏi này hay không? Vũ trụ kỳ vĩ thật đấy, nhưng cũng vô cùng tàn nhẫn. Nhận thức được sự bé nhỏ của chúng ta không phải là để buông xuôi, mà là để thấy rõ bức thánh toàn cảnh về nơi chúng ta đang tồn tại, từ đó tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa ranh giới trí thức. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.